Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau 2 năm thực hiện kế hoạch cực hạn đam binh thì rốt cuộc Hoắc Vũ Hạo và Hòa Thái Đầu cũng có màn lột xác kinh người. Không chỉ có bọn họ, Vương Đông, Tiêu Tiêu, từ Tam Thạch sang Nam Nam và Bối Bối cũng đã có một bước tiến nhảy vọt về thực lực. Thế nhưng, bọn họ chưa kịp vui mừng thì nhận được tin Mục Lão triệu tập. Rõ ràng, vị cường giả đứng đầu Hải Thần Các đã không thể ở lại với nhân gian này lâu nữa. Khi cả đám có mặt ở Hải Thần Đảo, một không khí tang thương nháy mắt bao trùm toàn bộ nơi này. Trước khi nhắm mắt xuôi tay, Mục Lão dặn dò mọi người rất nhiều điều. Tại đây, ông cũng giúp vũ hồn biến dị của Bối Bối tiến hóa thành Lam Địa Quang Minh Thánh Vương Long. Lúc bấy giờ, đám người Hoắc Vũ Hạo mới biết thì ra Bối Bối chính là hậu nhân của Mục Lão. Tiếp đến, Mục Lão đã đưa ra một yêu cầu với Từ Tam Thạch và Giang Nam Nam. Ông hy vọng rằng cả hai sẽ gia nhập Đường Môn cùng thất quái Trần Hưng Tông Môn phát dương quang đại. Về phía Hoắc Vũ Hạo, Vương Đông và Tiêu Tiêu, thời gian qua ông đều chỉ điểm cho bọn họ rất nhiều thứ rồi. Hiện tại, Mục Lão nói cho Vương Đông biết trên người hắn có một bí mật mà ngay cả ông cũng không thể nào hiểu nổi. Sau khi dặn dò tất cả mọi người xong thì ông cũng hóa thành một con bạch long bay lên trời cao, như muốn nhắn nhủ gì đó với Hắc Long ở tinh đấu Đại Xâm Lâm. Sau một khắc, Mục Lão cũng hóa thành vô số điểm sáng nhập vào Hoàng Kim Thụ. Sự việc Mục Lão qua đời khiến Hoắc Vũ Hạo bị đả kích rất lớn, bởi vậy hắn điên cuồng tu luyện không ngừng nghỉ. Thoáng chốc đã đến thời gian trao đổi học viên với Đế quốc Nhật Nguyệt. Sáng hôm ấy, mọi người có mặt rất sớm ở Phong Diệp Thành. Hoắc Vũ Hạo nhìn thấy bên phía Nhật Nguyệt Hoàng gia đã phái Tiếu Hồng Trần và Mộng Hồng Trần làm học sinh trao đổi. Khi đi lướt qua nhau, Tiếu Hồng Trần không quên dùng ánh mắt sắc lẹm liếc về phía Hoắc Vũ Hạo, đồng thời buông vài lời khiêu khích hắn. Trong lúc ấy thì đứng giữa trung tâm quảng trường, đường chủ Kính Hồng Trần và vị trưởng Ngôn Tiểu Chiết cũng không tránh khỏi một màn đấu võ mồm. Tuy nhiên rất nhanh, cả hai đã bắt tay nhau chính thức hoàn thành quá trình trao đổi học viên. Sự việc kết thúc, Kính Hồng Trần sử dụng hồn đạo khí phi hành tân tiến nhất đưa Hoắc Vũ Hạo và Hòa Thái Đầu đến Minh Đô của Đế quốc Nhật Nguyệt. Không lâu sau, bọn hắn đã có mặt ở Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia Hồn Đạo Sư. Khung cảnh nơi đây khiến Hoắc Vũ Hạo cảm thấy thật choáng ngợp. Tiếp đó, nhận được thông báo, Hòa Thái Đầu dặn dò hắn rất nhiều, sau đó cả hai tách ra đi làm thủ tục nhập học. Quá trình diễn ra nhanh chóng, mỗi người nhận được một chìa khóa phòng riêng và một bộ đồng phục mới. Nhìn bộ đồ được trao ngay ngắn, Hoắc Vũ Hạo lại nhớ đến lời dặn của Mục Lão. Những trách nhiệm mà hắn đang gánh trên vai khiến Hoắc Vũ Hạo càng thêm quyết tâm. Nghỉ ngơi một lát, Hoắc Vũ Hạo đi đến phòng thí nghiệm số 3 để gặp lão sư hướng dẫn của mình. Làm cho hắn ngạc nhiên là giáo viên này còn rất trẻ. Sau khi hắn mở cửa bước vào, Hiên Tử vẫn đang bận rộn, không thèm hỏi tên hắn mà quay qua lên tiếng nói: "Ta rất bận, hoàn toàn không có ý định dạy ngươi học tập đâu. Nếu muốn trở thành học trò của ta, ngươi phải thể hiện được năng lực của mình đã, bằng không chỉ khiến ta tốn thời gian mà thôi." Hoắc Vũ Hạo cảm thấy đây là một lão sư có tính cách kỳ quái. Tuy nhiên, thân là học viện của Sử Lai Khắc, sao có thể để đối phương khinh thường? Bởi vậy, hắn đã chấp nhận khảo hạch của Hiên Tử Văn. Lúc này, nhìn thấy huy hiệu hồn đạo sư của hắn, vị lão sư kia yêu cầu hắn phải chế tạo ra một kiện hồn đạo khí cấp 3 trong thời gian nhất định. Nguyên liệu tùy hắn lựa chọn, miễn sao khiến ông hài lòng là được. Nghe xong, Hoắc Vũ Hạo lập tức hành động. Lần này, hắn quyết định sẽ chế tác hồn đạo khí dựa trên Gia Cát Thần Nỏ. Quá trình Vũ Hạo tiến hành, Hiên Tử Văn vẫn luôn quan sát. Quả thực mỗi hành động của cậu nhóc này đều thành thạo, tựa như nước chảy mây trôi. Bất quá, thấy ông chăm chú quan sát, hắn còn cố ý che giấu một số mắt trận. Trong lòng Hiên Tử Văn dần phát sinh hứng thú với cậu học trò này. Sau ít phút, Gia Cát Thần Nỏ của Hoắc Vũ Hạo đại thành, hắn lập tức thi triển ra uy lực của kiện hồn đạo khí do mình mới sáng chế. Với thành phẩm này, hiển nhiên Hoắc Vũ Hạo đã đủ năng lực thông qua bài kiểm tra. Tuy nhiên sau khi nói chuyện, biết được Gia Cát Thần Nỏ có thể giúp người bình thường cũng sử dụng được, Hiên Tử Văn vô cùng kích động. Ông muốn mua lại thiết kế từ tay Hoắc Vũ Hạo, thế nhưng hắn đã không chần chừ từ chối. Thế vậy, Hiên Tử Văn đề nghị sẽ đặt cách cho hắn tiến vào Minh Đức Đường. Ngoài ra, ông sẽ trao đổi thành quả nghiên cứu của ông cho Hoắc Vũ Hạo, bởi vì việc phát minh ra hồn đạo khí cho người bình thường có thể sử dụng là đề tài nghiên cứu của học viện mà trước nay chưa ai thành công. Tuy nhiên, đối với những đề nghị hấp dẫn của vị lão sư này, Hoắc Vũ Hạo vẫn không đồng ý, bởi vì chuyện này liên quan đến tồn vong của đế quốc. Tình hình hai quốc gia trước nay vốn rất căng thẳng, nếu hắn bán lại thiết kế này cho Minh Đức Đường, với điều kiện hiện tại của đế quốc này, một khi sản xuất ra hàng loạt vũ khí có thể cho người bình thường sử dụng được, hắn tin nhất định Nhật Nguyệt đế quốc sẽ phát động chiến tranh với các quốc gia lân cận, bao gồm quê hương của hắn. Đến đây thì cũng hết tập 51 Đấu La Đại Lục 2. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn!